Xin chào tất cả mọi người quay trở lại kênh Em Forex, là kênh channel của mình sẽ chuyên chia sẻ thông tin cũng như kiến thức về Forex cho người từ mới bắt đầu đến những cái kiến thức nâng cao cho các bạn sau này, để các bạn có những kiến thức đầy đủ và tốt nhất để tham gia vào thị trường. Với bài học đầu tiên, chúng ta đã biết được những thông tin cơ bản về thị trường Forex, bao gồm thứ nhất là Forex là gì, các loại hình giao dịch Forex như thế nào và những cái đối tượng nào tham gia trên thị trường Forex, cũng như ưu nhược điểm của thị trường này so với những thị trường khác. Vậy đối với bài thứ hai ngày hôm nay, chúng ta sẽ bước tiếp vào cái bước thứ hai khi bạn tham gia thị trường Forex. Đấy là mình sẽ hướng dẫn các bạn chọn những cái sàn giao dịch nào phù hợp thông qua 6 tiêu chí sau đây, bao gồm thứ nhất là về thời gian thành lập của sàn, thứ hai là về những cái giấy phép hoạt động của sàn, thứ ba là về mặt nạp rút tiền, thứ tư là về cái mức hỗ trợ của sàn đối với các bạn là có nhanh hay không, và thứ năm là dịch vụ khách hàng họ cung cấp, và thứ sáu là thông qua những cái thông tin mà tham khảo về người đi trước. Thì mình sẽ bắt đầu với cái thông tin đầu tiên là về việc mà các bạn chọn thời gian thành lập và hoạt động của sàn Forex. Thì trong những cái thị trường cạnh tranh khốc liệt cũng như là thị trường mà đem lại lợi nhuận cao nhất thì hiện tại là Forex đang là đứng đầu tiên. Do đó nó cũng sẽ có rất nhiều những cái thông tin gây nhiễu, cũng như rất nhiều cái sàn nó mở ra theo dạng nấm mọc theo mưa mà nó rất là dễ mang tính chất lừa đảo. Thì đây là cái mà các bạn cần phải lưu ý. Thứ nhất là cái thời gian hoạt động. Thì tất nhiên là những cái thời gian hoạt động đối với những sàn thời gian hoạt động cao chống lại được cái sự đào thải của thị trường thì nó sẽ là những cái sàn có cái mức độ tin tưởng nó sẽ cao hơn. Ví dụ một sàn đã thành lập từ năm 2007 chẳng hạn, đối với so với những cái sàn mới thành lập năm 2018 và 2019 thì chắc chắn những cái sàn vào năm 2007 nó sẽ có mức độ tin tưởng lớn hơn rất nhiều so với những sàn mới thành lập vào 2017 và 2018. Thứ nhất là như vậy. Thứ hai là những cái thời gian thành lập càng lâu ấy, xác định được cái độ bền của sàn qua những cái đợt mà thanh lọc của thị trường. Những cái sàn mà họ làm những cái công việc này đã rất là lâu rồi thì được sự uy tín của thị trường thì họ mới có thể tồn tại được đến cái thời điểm hiện tại. Nếu mà mọi người không nắm được những cái thông tin này thì đây sẽ là một cái sự thiếu sót rất là lớn khi mọi người bỏ qua mà khi đánh giá hoặc là review về một sàn, và nó sẽ dẫn đến những cái ảnh hưởng mà không có tốt đối với bạn cho những cái đánh giá về sau. Đấy là cái điều đầu tiên bạn cần phải quan tâm. Cái điều thứ hai là giấy phép hoạt động. Về giấy phép hoạt động thì các bạn có thể thấy trên slide mình chỉ cho các bạn giấy phép hoạt động của những cái tổ chức chủ yếu như là ở Úc, ở Mỹ và cũng như là ở những cái đảo quốc khác. Thì ở đây mình có phân loại ra cái mức độ uy tín của các sàn, nó sẽ tuân theo cái mức độ uy tín của cái tổ chức cấp phép. Tức là những cái tổ chức cấp phép đấy mà họ có cái mức độ uy tín và họ đã review nhiều sàn và họ đã có những cái chế độ đánh giá những sàn rất là nghiêm ngặt, thì những cái sàn đấy nó sẽ được xếp loại với những cái sàn ở cái mức tốt hơn và được phục vụ cho nhiều quốc gia với những cái hàng ở top level hơn. Còn đối với những cái giấy phép được cấp ở những cái quốc đảo hoặc là những cái vùng lãnh thổ mà nó không có được nổi tiếng lắm thì những cái cơ chế cấp giấy phép thì nó vẫn là một cái giấy phép xác nhận đầu tư hoặc là cũng cái giấy phép đánh giá về hoạt động, nhưng mà nó sẽ được dễ cấp hơn. Cái việc dễ cấp đấy sẽ liên quan đến việc mà cái tài sản của bạn trên cái sàn đấy nó sẽ ít được đảm bảo hơn này, hoặc những cái chỉ tiêu về tài chính họ sẽ đánh giá nó sẽ dễ dàng hơn. Đó là những cái thông tin cơ bản bạn cần phải nắm được, chứ không phải là sàn nào được cấp giấy phép hoạt động hoặc là các cái giấy phép hoạt động ấy sau khi được cấp nó đều có giá trị nhau, thì nó không phải. Thì ở đây mình có xếp loại cái mức độ uy tín của các cái sàn, các cái giấy phép hoạt động như sau. Thì mức độ uy tín lại đầu tiên là do NFA của Mỹ hoặc là FSA của Nhật hoặc là FINMA của Thụy cung cấp. Thứ hai là do Anh hoặc do Úc cấp. Còn thứ ba là do từ thứ ba, thứ tư, thứ năm trở đi là những cái giấy phép do những cái quốc đảo, ví dụ như đảo Sip hoặc đảo Sicily hoặc là những cái quốc gia như Mauritius hoặc là Vanuatu. Thì đấy là những cái quốc gia nó ở rất là xa mà cái điều kiện để họ cấp được cái giấy phép hoạt động thì nó sẽ đơn giản hơn rất là nhiều. Cái lợi ích khi được cấp cái giấy phép hoạt động ở những cái quốc gia hoặc những cái giấy phép hoạt động ở những cái mức cao nhất đó là khi mà có thể trong trường hợp sàn phá sản thì cái mức tiền của bạn đầu tư vào sàn bạn sẽ vẫn được cover, tức là bạn sẽ vẫn được đền bù một khoản tiền nhất định. Thứ hai, đấy là những cái chỉ tiêu về tài chính, những cái thông tin về tài chính, những cái hoạt động của sàn nó sẽ minh bạch hơn rất là nhiều so với những cái sàn nhỏ mà được cấp giấy phép bởi những cái tổ chức nhỏ. Đó, thì cái việc này mình đánh giá là mức độ quan trọng là mức độ thứ hai. Còn thứ ba, đấy là mình đánh giá là mức tốc độ rút nạp tiền của các sàn mà hiện tại họ cung cấp cho các bạn. Ở trên hình mình có nêu ra những cách nạp rút tiền cơ bản. Ví dụ như là đầu tiên là nạp bằng thẻ
Visa, Master hoặc là cũng như cái thẻ thanh toán quốc tế khác. Thứ hai là nạp qua những cái cổng mà thanh toán tiền online như là Neteller hoặc Skin hoặc là các loại tiền điện tử khác. Và thứ ba là thông qua việc nạp rút qua những cái ngân hàng nội địa và thông qua cổng thanh toán của nội địa như là Ngân Lượng. Thì cái mà mọi người cần phải quan tâm ở đây, thứ nhất là về tốc độ nạp rút, là họ nạp rút có nhanh không, sau khi nạp thì bao nhiêu lâu nó sẽ tiền vào tài khoản, và sau khi rút thì bao nhiêu lâu tiền nó sẽ về tài khoản của mình. Thường thì đối với những cái sàn uy tín thì tốc độ nạp nó mất khoảng 1 tiếng để tiền nó sẽ vào được tài khoản sau khi bạn thực hiện giao dịch chuyển khoản thành công, và nó sẽ mất khoảng dưới 12 tiếng đối với những sàn mà giao dịch nhanh, thì sau khi rút tiền mình sẽ rút được tiền về tài khoản. Nó đảm bảo cái mức độ thanh khoản của sàn. Cái thứ hai, cái vấn đề thứ hai mà bạn cần phải quan tâm nữa đấy là cái việc nạp rút này có mất phí hay không. Thường thì những sàn nó giảm nạp tiền thì nó sẽ không mất phí. Tuy nhiên đến lúc mà rút tiền thì có một số sàn họ có thu một khoản phí nhất định. Thì cái đấy là cái bạn phải cân nhắc. Nếu mà bạn rút với số tiền lớn thì cái khoản phí nó sẽ nhảy lên khá là nhiều. Còn cái vấn đề thứ ba là những cái support của sàn, khi mà bạn rút tiền hoặc làm lệnh bị lỗi thì họ sẽ xử lý cho bạn trong bao lâu. Đó là 3 cái mà bạn cần phải lưu ý về cái hình thức nạp rút tiền. Thì hiện tại đối với những cái sàn hiện tại thì cái mà kênh bạn nạp rút qua ngân hàng trong nước này, cũng như là nạp rút qua những cái cổng thanh toán như là Ngân Lượng, nó đã rất là nhanh rồi. Thì mình ưu tiên là nên chọn những cái sàn có cái cổng nạp rút qua những cái kênh thanh toán này. Còn nếu mà nạp rút qua những cái kênh khác như kiểu nạp qua thẻ thanh toán quốc tế hoặc là nạp qua tiền kỹ thuật số thì cái mức phí nạp rút của nó sẽ bị chênh rất là nhiều. Và đặc biệt là thông qua tiền kỹ thuật số, ví dụ bạn nạp bằng Bitcoin hoặc Ethereum, thì bởi vì các cái đồng tiền kỹ thuật số nó có cái mức biến động tỷ giá nó rất là cao, thế nên là có thể là lúc bạn nạp vào thì giá nó thấp, nhưng mà đến lúc sau khi họ ghi có vào tài khoản của bạn thì cái giá của nó biến động giảm đi rất nhiều, thì bạn sẽ bị bất lợi rất là lớn. Vậy nên mình khuyến nghị các bạn là nên nạp tiền thông qua cổng thanh toán trong nước cũng như là thông qua cổng Ngân Lượng, thì tiền họ sẽ ghi có trong tài khoản rất là nhanh. Cái vấn đề thứ tư mà mọi người cần phải quan tâm đấy là về cái sàn bạn chọn và các cái loại tài sản mà sàn họ cung cấp. Thì các bạn phải nắm rõ được hai cái vấn đề chính cho mình. Thứ nhất là sàn họ bây giờ họ có 2 loại. Thứ nhất là một là sàn Market Maker hoặc còn tên khác là Dealing Desk, còn những sàn thứ hai là Non-Dealing Desk. Thì cái sự khác nhau của hai sàn này mình sẽ nói cho các bạn như sau. Thì những cái sàn Dealing Desk là những cái sàn mà ôm lệnh của các bạn, và những cái sàn Non-Dealing Desk là những cái sàn chuyển lệnh của các bạn và họ sẽ không ôm lệnh. Thì đối với những Dealing Desk thì nó sẽ có 2 loại. Thứ nhất là ôm lệnh toàn phần và thứ hai là ôm lệnh một phần. Thì cái ưu điểm và nhược điểm của nó sẽ như sau. Những cái sàn Dealing Desk thì họ sẽ đánh trực tiếp với lệnh của trader, tức là đối với khách hàng. Thì nếu mà khách hàng thắng thì sàn sẽ thua, và ngược lại nếu khách hàng thua thì sàn sẽ thắng. Đó. Đấy là cái vấn đề bạn có thể nhìn nhận rõ ra được là chênh lệch lợi ích giữa hai bên. Thì cách hoạt động của nó như sau. Ví dụ có 2 trader mà họ đều giao dịch, một người bán 50 lót vàng và một người mua 50 lót vàng, thì 2 người đó sẽ khớp với nhau và sàn ở giữa họ sẽ ăn chênh lệch tỷ giá. Tuy nhiên không phải lúc nào tất cả những cái lệnh giao dịch trên sàn họ đều khớp được tất cả với nhau, thì họ xảy ra trường hợp là lệnh mua sẽ bị nhiều hơn hoặc là lệnh bán sẽ bị nhiều hơn. Thì đó là trong trường hợp đó thì sàn nó sẽ ôm hết những cái lệnh đấy của bạn. Ví dụ bạn đặt lệnh bán 50 lót vàng thì sàn nó sẽ mua lại 50 lót vàng đấy của bạn. Và nó sẽ có những cái chiêu trò như là đối với những người mà đánh những cái lệnh lớn hoặc đánh theo đúng xu hướng thì nó sẽ có những cái chiêu trò để họ, ví dụ như là họ không ghi nhận lệnh của bạn này, họ quất lại một cái giá khác, tức là đưa một cái mức giá khác so với cái mức giá mà bạn đã đặt lệnh, hoặc là họ từ chối nhận lệnh của bạn, hoặc là họ sẽ đưa ra một cái về trượt giá, tức là khi mà giá của bạn chưa đến cái mức mà stop loss thì sàn nó sẽ đẩy thêm một chút để quét stop loss của bạn, gọi là cắn stop loss. Và khi mà đến gần mức take profit rồi thì sàn nó sẽ kéo cái dâu này xuống một chút để cho nó không chạm được cái dâu của bạn, thì cái lệnh nó sẽ không khớp được cái take profit và sàn nó sẽ đẩy ngược lại lệnh đấy của bạn đang từ thắng lại thành thua. Đó là cái việc mà cái sàn ôm đấy nó sẽ có bất lợi như nào đối với trader. Thế nên là mình cũng suggest mọi người là nên dùng những cái sàn không ôm lệnh, tức là sàn nó sẽ chuyển lệnh của bạn đến những cái mức độ thanh khoản cao hơn, ví dụ của những cái tổ chức tài chính cao hơn. Thì cái việc mà sàn mà chuyển lệnh ấy, thì nó sẽ có 2 loại chuyển, một là chuyển bằng hình thức STP và 2 chuyển bằng hình thức ECN. Thì cái khác nhau giữa hai cái hình thức STP và ECN nó như này. STP và ECN thì đối với STP thì sàn họ sẽ chuyển lệnh và họ sẽ thêm vào đấy kênh giá một chút % so với cái mức giá ban đầu
của những cái định chế tài chính họ đưa cho họ. Ví dụ những cái định chế tài chính và những cái tổ chức thanh khoản họ đưa cho họ cái mức giá chênh lệch là 1 pip, thì sau khi giá của sàn cung cấp cho bạn thì nó sẽ chênh lệch là 3 pip, và sàn sẽ ở giữa sàn ăn chênh lệch là 1 pip. Còn đối với loại hình chuyển là ECN thì sàn sẽ, các cái định chế tài chính nó báo một cái mức chênh là bao nhiêu thì họ sẽ đưa cho bạn cái mức chênh là bấy nhiêu, và họ chỉ thu thêm một cái phần phí hoa hồng tương đối, để họ coi như họ chỉ cắt tiền phí giao dịch thôi, chứ họ không có làm chênh lệch tỷ giá gì cả, và họ không có can thiệp gì vào lệnh của bạn. Thì những cái sàn này là những cái sàn mình khuyên mọi người nên dùng, và đây là những cái sàn mà họ rất mong muốn trader sẽ tiếp tục họ thắng những cái lệnh của mình, để họ sẽ tiếp tục họ cứ giao dịch dần. Thì những cái giao dịch đấy của trader thì họ sẽ mang lại cái lợi nhuận cho sàn, và những cái sàn này tất nhiên là họ sẽ không bao giờ họ muốn trader bị thua cả. Đó là về phần chọn sàn. Thì có một cái nữa mà mình có một cái mẹo để cho các bạn khi chọn sàn phân biệt giữa hai loại sàn là sàn ôm và sàn chuyền. Thì đấy là những cái sàn ôm thì họ sẽ đưa cho bạn một cái mức giãn cố định, tức là không thay đổi, tức là về thị trường như nào họ sẽ vẫn đưa ra một cái mức giãn như vậy, bởi vì họ đã nắm đằng chuôi rồi, thế nên là họ không phải thay đổi cái mức này. Còn đối với những cái sàn chuyển lệnh thì do cái biến động của thị trường, hoặc là do tin tức, hoặc do những cái biến động về những cái ảnh hưởng trên tầm thế giới, thì đối với những khung giờ cao điểm hoặc là những cái giao phiên hoặc là những cái khi mà ra tin thì nó sẽ có mức mà giãn. Thì cái việc của bạn là cần phải chọn những cái sàn mà có cái mức giãn vừa phải chấp nhận được. Và có một cái bí mật nữa mình có thể chia sẻ với các bạn, đấy là những cái sàn Forex thì họ có làm việc với những cái đại lý của họ, là những cái IB phát triển thị trường ấy. Thì từng cái IB đấy họ sẽ có những cái mức giãn khác nhau. Thì bạn thể deal trực tiếp với cái IB mà các bạn đang làm việc, hoặc bạn thể liên hệ trực tiếp với sàn. Bởi vì nếu mà cái mức giãn của bạn cao thì cái mức thu nhập hoa hồng của IB nó sẽ cao hơn. Đó, thì họ sẽ ăn được chênh lệch nhiều hơn. Còn cái mức giãn của bạn thấp thì cái IB của họ sẽ thấp. Thì cái việc đấy là cái việc mà bạn phải deal với sàn, cũng như bạn phải nói chuyện, hoặc như bạn phải có quan hệ tốt với những cái IB của bạn. Đó. Đấy là xong về phần thứ tư. Còn về phần thứ 5 mà mọi người cần phải lưu ý, đấy là về phần hỗ trợ dịch vụ khách hàng. Thì bạn phải biết là những cái sàn đấy họ có hỗ trợ bằng tiếng Việt hay không, hay họ chỉ hỗ trợ bằng tiếng nước ngoài, và cái thời gian hỗ trợ là có hỗ trợ 24/7 hay không, hay là chỉ hỗ trợ 5 ngày làm việc trên tuần. Thì nếu mà giao dịch của bạn mà chẳng hạn bạn lỡ nạp tiền, rút tiền vào những ngày cuối tuần mà không ai xử lý cái lệnh đấy cho bạn ấy, thì bạn sẽ, nói chung là bạn sẽ cảm thấy không thoải mái cho lắm. Hoặc là nếu mà họ không có support tiếng Việt mà phải trả lời hoặc hỗ trợ bằng tiếng Anh, hoặc là không có qua những kênh chat mà chỉ có làm việc qua điện thoại, thì đấy là điều mà bạn phải cân nhắc. Đó. Thì hầu hết những cái sàn mà mở ở Việt Nam mình thấy đa số đã có support để hỗ trợ bằng tiếng Việt để cho bạn tham khảo, và cũng như là hỗ trợ dịch vụ tốt hơn. Và cái cuối cùng mà mình muốn chia sẻ với mọi người đấy là vấn đề thứ 6, đấy là tham khảo về người đi trước. Thì người đi trước thì bạn thể hỏi những cái người trader mà trước đây họ nhiều kinh nghiệm hơn bạn, họ đang sử dụng sàn nào, hoặc là bạn thể tham gia những cái trang web review về những cái sàn ở trên internet, họ có thể hỏi mình. Thì ở đây có một cái lưu ý nhỏ mà mình muốn mọi người cần phải biết, đó là đối với trang review ở trên internet, không phải những cái kết quả review nào nó cũng sẽ đúng, mà có rất nhiều cái kết quả review họ trả tiền để họ mua cái review đó, hoặc là để họ đưa ra những cái nhận định chưa có đúng về những cái sàn đó. Thì mọi người phải lưu ý, bởi vì nó sẽ được trả tiền, nó sẽ xếp theo thứ tự, ví dụ từ 1 đến 10 thì những cái sàn mà họ trả tiền cao hơn thì họ sẽ được xếp thứ nhất và thứ hai. Còn đối với những cái sàn lâu đời hơn thì họ không cần phải trả tiền, thì họ sẽ bị xếp ở cái thứ hạng dưới những cái sàn mà họ trả tiền. Thì đó là những cái mà bạn cần phải lưu ý và bạn cần phải cân nhắc. Ví dụ ở đây mình có cái bảng cho các bạn ở đây là mình tham khảo, thì bạn thể nhìn được những cái sàn đây, bạn có thể lướt sơ qua được là cái sàn như nào, đánh giá bao nhiêu và có bao nhiêu người đánh giá. Còn thêm vào đấy bạn thể xem là nó đang được hoạt động dưới những cái giấy phép hoạt động nào, ví dụ ASIC hoặc là SISEC, FCA, FSB hoặc là ISA, và cái mức độ tiền nào vào tối thiểu bao nhiêu, mức độ đòn bẩy là bao nhiêu, và cái năm thành lập là bao nhiêu. Đó là tất cả những cái thông tin họ có thể hiển thị ở đây. Và đấy là những cái 6 bước cơ bản để chọn cái sàn mà mình hy vọng mọi người phải nhớ trước khi tham gia vào thị trường này, cũng như là trước khi đặt một cái lệnh nào đó là mọi người nên chọn một cái nơi gửi gắm một cái số tiền mình một cách tin tưởng nhất. Thì đó là 6 cái bước mà mình nghĩ là
luôn phải nhớ trong đầu khi chọn sàn. Và nếu mà bạn có thắc mắc gì, bạn thể inbox hoặc hỏi mình hoặc gửi mail cho mình sẽ trả lời cho bạn trong cái việc mà hỗ trợ bạn chọn sàn. Cảm ơn các bạn theo dõi video này.